Bạn đã nghe về ủy quyền, cách thiết lập tập phát triển và tập kiểm tra, hiệu suất cấp độ con người như một đại diện cho lối base và cách ước tính độ trễ và phương sai có thể tránh được của bạn. Hãy kết hợp tất cả lại thành một bộ hướng dẫn về cách cải thiện hiệu suất của thuật toán học của bạn. Vì vậy, tôi nghĩ rằng việc làm cho một thuật toán học có giám sát hoạt động tốt về cơ bản có nghĩa là hy vọng hoặc giả định rằng bạn có thể làm hai điều. Thứ nhất là bạn có thể khớp tập huấn luyện khá tốt. Và bạn có thể coi điều này gần như nói rằng bạn có thể đạt được độ trệch có thể tránh được thấp. Và điều thứ hai bạn giả định rằng bạn có thể làm tốt là việc làm tốt trên tập huấn luyện khái quát hóa khá tốt đến tập phát triển hoặc tập kiểm tra. Và điều này giống như nói rằng phương sai không quá tệ. Và theo tinh thần của trực giao hóa, những gì bạn thấy là có một số nút nhất định bạn có thể sử dụng để khắc phục các vấn đề độ trệch có thể tránh được. Chẳng hạn như huấn luyện một mạng lớn hơn hoặc huấn luyện lâu hơn. Và có một tập hợp riêng biệt những thứ bạn có thể sử dụng để giải quyết các vấn đề phương sai, chẳng hạn như điều chuẩn hoặc thu thập thêm dữ liệu huấn luyện. Vì vậy, để tóm tắt quá trình chúng ta đã thấy trong một vài video gần đây, nếu bạn muốn cải thiện hiệu suất của hệ thống máy học của mình, tôi khuyên bạn nên xem xét sự khác biệt giữa lối huấn luyện của bạn và đại diện của bạn cho lối base, và chỉ cho bạn biết về độ trệch có thể tránh được. Nói cách khác, bạn nghĩ bạn nên cố gắng làm tốt hơn bao nhiêu trên tập huấn luyện của mình. Và sau đó xem xét sự khác biệt giữa lối phát triển của bạn và lối huấn luyện của bạn như một ước tính về mức độ của một vấn đề phương sai mà bạn có. Nói cách khác, bạn nên làm việc chăm chỉ hơn bao nhiêu để làm cho hiệu suất của bạn khái quát hóa từ tập huấn luyện đến tập phát triển mà nó không được huấn luyện rõ ràng. Vì vậy, ở bất kỳ mức độ nào bạn muốn cố gắng giảm độ trệch có thể tránh được, tôi sẽ cố gắng áp dụng các chiến thuật như huấn luyện một mô hình lớn hơn. Vì vậy bạn chỉ có thể làm tốt hơn trên tập huấn luyện của mình hoặc huấn luyện lâu hơn. Sử dụng một thuật toán tối ưu hóa tốt hơn như thêm động lượng hoặc LMS prop, hoặc sử dụng một thuật toán tốt hơn như Adam. Hoặc một điều khác bạn có thể thử là chỉ cần tìm một kiến trúc mạng neuron tốt hơn hoặc một tập hợp các siêu tham số tốt hơn. Và điều này có thể bao gồm mọi thứ từ việc thay đổi hàm kích hoạt đến thay đổi số lượng lớp hoặc đơn vị ẩn. Mặc dù nếu bạn làm điều đó, nó sẽ theo hướng tăng kích thước mô hình để thử các mô hình khác hoặc các kiến trúc mô hình khác như mạng neuron hồi quy và mạng neuron tích chập mà chúng ta sẽ thấy trong các khóa học sau. Cho dù một kiến trúc mạng neuron mới có phù hợp với tập huấn luyện của bạn tốt hơn hay không đôi khi khó có thể nói trước, nhưng đôi khi bạn có thể nhận được kết quả tốt hơn nhiều với một kiến trúc tốt hơn. Tiếp theo, ở mức độ mà bạn phát hiện ra phương sai là một vấn đề, một số trong nhiều kỹ thuật bạn có thể thử sau đó bao gồm những điều sau đây. Bạn có thể cố gắng lấy thêm dữ liệu, vì việc lấy thêm dữ liệu để huấn luyện có thể giúp bạn khái quát hóa tốt hơn với dữ liệu tập phát triển mà thuật toán của bạn không thấy. Bạn có thể thử điều chuẩn. Vì vậy, điều này bao gồm những thứ như điều chuẩn L2, hoặc bỏ học, hoặc tăng cường dữ liệu mà chúng ta đã nói trong khóa học trước. Hoặc một lần nữa, bạn cũng có thể thử tìm kiếm siêu tham số kiến trúc mạng neuron khác nhau để xem liệu điều đó có thể giúp bạn tìm thấy một kiến trúc mạng neuron phù hợp hơn cho vấn đề của bạn hay không. Tôi nghĩ rằng khái niệm về độ trệch hoặc độ trệch có thể tránh được và phương sai là một trong những điều dễ học nhưng khó thành thạo. Và nếu bạn có thể áp dụng một cách có hệ thống các khái niệm từ các video của tuần này, bạn thực sự sẽ hiệu quả hơn nhiều, và có hệ thống hơn nhiều, và có chiến lược hơn nhiều so với rất nhiều nhóm máy học về cách hệ thống hóa để cải thiện hiệu suất của hệ thống máy học của bạn. Vì vậy, với điều đó, bài tập về nhà tuần này sẽ cho phép bạn thực hành và thực hiện nhiều hơn sự hiểu biết của bạn về các khái niệm này. Chúc may mắn với bài tập về nhà tuần này, và tôi cũng mong được gặp bạn trong các video của tuần tới.